Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Gia Lai được mệnh danh là một trong những địa điểm du lịch Tây Nguyên nổi tiếng tại Việt Nam. Đặc biệt, ở Gia Lai có rất nhiều lễ hội mà bạn không tưởng tượng nổi. Bạn thấy lễ hội mừng mùa lúa mới của bà con chưa? Họ thực hiện những điệu nhảy rất kỳ dị. Hay ở đây tồn tại cây hình mặt người, tảng đá chứa bản đồ kho báu mà hàng năm vẫn có hàng trăm người tìm đến để phá giải bí ẩn và tìm được kho báu nhưng chưa thành công. Hôm nay, để có cái nhìn khác về Gia Lai, hãy cùng Thế giới hôm nay điểm qua 15 điều độc lạ của Gia Lai khiến thế giới phải sốc nhé. (15) Cây si hình mặt người. Tại khu chợ Nghĩa Hưng, Gia Lai, một cây si đã được trồng từ rất lâu năm, là bóng mát dừng chân của rất nhiều người. Sợ rằng mưa gió sẽ làm đổ cây, ban quản lý chợ đã cho nhân viên cắt cành. Nhưng khi hoàn thành, nhiều người dân chợt nhận ra có bóng hình như khuôn mặt người ẩn trên thân cây si. Người thì cho rằng thần hiển linh, người thì nhận định là Chúa Giêsu xuống thế. Từ đó đổ xô về đây thắp hương, cúng bái, xếp hàng dài cả ngày không hết lượt. Để tránh việc tụ tập gây hỗn loạn khu chợ, gốc cây này đã được di dời về nhà thờ ở làng Eo Lũ, xã Nghĩa Hưng để chăm sóc, cũng như tạo điều kiện cho bà con ghé thăm. (14) Tên độc lạ. Thời gian gần đây, cư dân mạng đang xôn xao vì chàng trai Gia Lai đi xe máy còn phải trình chứng minh thư bởi cái tên quá là độc lạ. Vì mong muốn con cái trở nên thành công, một người bố đã quyết định đặt tên con theo các tên thương hiệu nổi tiếng, và người con đầu lòng đã có tên là Toyota. Có lẽ cũng vì vậy mà cuộc đời của anh đã gắn liền với ngành vận tải. Anh đã kiêm qua nhiều công ty thương hiệu khác nhau, nhưng có lẽ chỉ có Toyota là bến đỗ phù hợp với cái tên của anh. Ngoài ra, Gia Lai cũng có nhiều trường hợp dở khóc dở cười về cái tên, như Trương Nguyễn Thanh Tùng. Cái tên nghe thật mạnh mẽ, nhưng lại thuộc về một cô gái mỏng manh, xinh đẹp. Hay câu chuyện về gia đình của chị Loan, anh Long. Đôi vợ chồng có đến 13 đứa con. Chị nhà đã đặt tên chúng với nhiều cái tên lạ như Teron, Chue, Peo, Rue, Ru. Thậm chí, có lẽ vì quá khó, mà nhiều lúc chị Loan còn không thể nhớ nổi tên các con của mình. (13) Những tên đường người Việt không thể đọc. Bên cạnh những cái tên độc lạ Việt Nam, Gia Lai cũng là nơi có nhiều tên đường độc lạ, tạo độ khó cho du khách lần đầu đến, vì chẳng viết hay đọc thế nào cho đúng. Như Kpa Klong, Nayer. Không chỉ khó, mà Gia Lai còn có con đường có cái tên ngắn nhất cả nước, chính là Vù, với chỉ vỏn vẹn 3 âm tiết. Các bạn có biết con đường nào ở Gia Lai độc lạ nữa không? Chia sẻ cho mọi người biết thêm nhé! (12) Rớt môn âm nhạc. Hồi tiểu học, bạn từng đạt bao nhiêu điểm môn âm nhạc? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Trong khi âm nhạc cấp tiểu học được đánh giá là một môn phụ, dễ dàng vượt qua các bài kiểm tra, thì tại một trường tiểu học tại Gia Lai lại có rất nhiều học sinh phải học lại môn học này. Nhận thấy có sự bất thường, phụ huynh đã kéo bang rôn, kiến nghị nhà trường làm việc lại. Sau điều tra, phòng giáo dục và nhà trường đã cho biết rằng người giáo viên âm nhạc duy nhất của trường đã có nhiều sai phạm trong công tác. Vì nhiều lý do mà cô này đã tự ý sửa kế hoạch học tập của học sinh, cũng như không chuyên tâm bồi dưỡng, giúp đỡ các em chưa nắm kịp bài. (11) Viên đá kỳ lạ. Trong nhà một người đàn ông tên Trí ở Gia Lai có một hòn đá rất kỳ lạ, thu hút rất nhiều người hiếu kỳ đến xem. Viên đá nặng hơn 1 kg, bề ngoài có những vết nứt, để lộ phần bên trong có màu vàng cam hổ phách rất đẹp. Khi đến gần, người xung quanh có thể ngửi thấy được một mùi hương như trầm phảng phất xung quanh. Được biết, anh Trí đã được một người bạn sống ở vùng biển tại cách đây không lâu. Có người ra giá 1 tỷ đồng nhưng anh không bán. Không chỉ viên đá này, mà một người đàn ông ở Gia Lai cũng đang sở hữu 2 viên đá có mùi hương khác nhau. Đã có nhiều thương lái đến tìm mua vì cho rằng đây là Long Diên Hương, thứ nước hoa xa xỉ của đại dương. Nhưng cho dù là đẩy con số lên đến 5 tỷ đồng, nhưng chủ nhân hòn đá vẫn chưa đồng ý lời nào.
10. Suối đá cổ Gia Lai. Nếu có cơ hội được đến Gia Lai, hãy đến thăm làng Vân. Bạn sẽ được hòa mình vào một khung cảnh hoang sơ mà độc đáo bên con suối Zaraifa. Dọc hai bên bờ suối là những ghềnh đá dĩa, chảy theo mạch dọc thẳng đứng. Nhìn từ trên cao, các khối đá hình lục giác được thiên nhiên sắp đặt khéo léo thành từng lớp, như những tổ ong khổng lồ trải dài theo con suối. Ngoài những tảng đá được sắp xếp ấn tượng, những khe đá bị dòng nước bào mòn qua năm tháng cũng tạo nên vẻ đẹp riêng cuốn hút. Người dân xung quanh không biết dòng suối và bãi đá có từ bao giờ, nhưng họ tin rằng nó rất linh thiêng, là của trời ban tặng và phù hộ dân làng. Thế nhưng thời gian gần đây, dòng suối này đang bị nhiều người có ý xấu xâm lấn, lấp đất để nâng giá khi quy hoạch. Trước tình cảnh này, chính quyền địa phương đã vào cuộc để bảo vệ quang cảnh vốn có của dòng suối cổ. Chín. Chó đi hai chân. Chính là cái tên đặc biệt dành riêng cho cô chó Poodle này. Đây là chú chó nổi tiếng trên YouTube với khả năng đi bằng hai chân. Đặc biệt, Su Xí Sọn là chú chó thiên tài khi biết làm toán, diễn xuất, đi chợ và nhiều bia tài khác. Rồi, 1 + 2 bằng mấy? Đó là sủa 3 tiếng. Su được lập hẳn trong một kênh YouTube và đang là nàng chó sở hữu lượng người hâm mộ đông nhất nhì Việt Nam với 678.000 lượt đăng ký. Mỗi video của Su luôn thu hút người xem bởi sự dễ thương và sự thông minh của mình. Bên cạnh đó, khán giả cũng phải choáng ngợp với khâu quần áo đồ sộ của Su. Có lẽ đây là lý do mà nàng ta có tên là Su Xí Sọn. Tám. Bún cua thối. Nếu đứng trước nồi nước dùng đen xì này, liệu bạn có dám ăn không? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Trong khi nhiều người còn đang ái ngại, thì nói cho bạn biết, đây chính là món đặc sản của vùng phố núi này đấy. Như cái tên của nó, bún cua thối, món ăn này có một mùi hương không hề thơm như nhiều loại bún khác. Để làm ra món bún cua thối đúng chuẩn, người dân địa phương thường sẽ sử dụng loại cua được đánh bắt ở cánh đồng xanh thuộc địa phận xã An Phú, thành phố Pleiku, thì hương vị mới ngon và thơm. Sở dĩ bún cua thối dại mùi như thế là do quá trình ủ nước cua để lên men chua. Những con cua sau khi được sơ chế sẽ đem lọc và xay nhuyễn. Nước cua tươi sau khi được ủ lên men khoảng 1 ngày, đến khi chuyển sang màu đen và có mùi nồng, hơi khó ngửi thì mới mang ra chế biến. Tuy có ngoại hình không được bắt mắt, nhưng nhiều người nhận xét rằng món bún khá ngon và cay, đậm đà rất riêng. Bảy. Hòn đá bản đồ kho báu. Tại ngôi làng Tư Lương, Gia Lai, người dân vẫn truyền miệng nhau về một kho báu bí ẩn khổng lồ của người Chăm Cổ. Đường dẫn vào kho báu này được khắc trên một tảng đá khổng lồ nằm giữa rừng. Người dân đã phát hiện bản đồ kho báu này từ rất lâu. Cũng có nhiều người vì tò mò mà mang cuốc sẻng đến đào đất tìm vàng. Tuy nhiên, vì không thể dịch hết toàn bộ bản đồ trên đá, mà dù có đào sâu 7 tấc đất, vẫn chưa có ai tìm thấy được kho báu thực sự. Bất kể là vậy, những cuộc săn tìm vẫn tiếp tục ngày này qua tháng nọ. Có rất nhiều nhóm khảo cổ tìm đến, cố gắng giải nghiên những dòng tự cổ, rồi tiến hành lục tung khu rừng, khiến cho cuộc sống của người dân Tư Lương chưa bao giờ là yên ổn. Sáu. Giếng đào tự trào nước vào mùa khô. Giếng phun trào có lẽ là điều rất bình thường, như ở Phú Quốc có một chiếc giếng luôn trào nước lên mỗi năm. Tuy nhiên giếng đào ở Gia Lai này lại vô cùng đặc biệt. Vì các giếng nước xung quanh đều đã cạn khô vì thời tiết nắng nóng. Anh Trần Ngọc Ánh ở thành phố Pleiku đã cho đào một đường giếng mới nhằm kiếm nguồn nước cho vườn rau của mình. Điều bất ngờ đã đến khi đào mới được khoảng 10 mét, nước ở đâu mà cứ liên tục trào ra, như một phúc lộc trời ban cho người nông dân nghèo giữa cái nóng đến cực độ. Không cần máy bơm hay bất cứ công cụ nào, nước từ dưới cứ tuôn lên. Những người dân xung quanh thấy vậy cũng kéo đến, nhờ anh chia sẻ ít nước vì hồ của họ đã cạn trơ đáy. Đặc biệt hơn là khi trời càng nóng, nước trong giếng sẽ càng trào ra mạnh hơn, khó mà ngăn lại. Năm. Muối kiến vàng. Bên cạnh bún cua thối, muối kiến vàng là một trong những món đặc sản nổi tiếng của tỉnh Gia Lai. Tuy có cái tên nghe khá ghê rợn
và bề ngoài chứa nhiều xác kiến, nhưng hương vị của loại muối này đã khiến nhiều du khách phải mê mẩn ngay từ lần thưởng thức đầu tiên. Để làm được hũ muối ngon nhất, bí quyết chính là phải chọn những tổ kiến đông dân và có nhiều trứng nhất. Sau khi mang đi trụng sơ với nước thì rang chúng trên chảo nóng để tạo nên độ giòn, thơm khi trộn cùng với muối. Nhưng trước khi làm điều này, người Gia Lai phải tốn rất nhiều thời gian để loại bỏ cát, bụi bẩn trong kiến. Chỉ có như thế, kiến mới sạch, muối kiến làm ra mới ngon và bảo quản được lâu. Trên thị trường, muối kiến vàng có giá phổ biến trên 350.000 đồng trên kg. Dù vậy, có thời điểm, giá thậm chí từng có nơi rao bán tới 1 triệu đồng trên 1 kg. Nhưng vẫn có người tìm mua vì loại muối độc lạ này. 4. Cúng rừng. Độ khoảng tháng 3 hàng năm, cộng đồng người Gia Rai ở Gia Lai lại cùng nhau tổ chức lễ cúng rừng với mong ước một năm bình an, may mắn. Theo truyền thống của người Gia Rai, lễ cúng rừng được tổ chức rất đơn giản, không đánh cồng chiêng như các lễ nghi khác vì sợ động đến thần núi, thần rừng. Lễ vật cúng cũng tùy theo từng năm. Nếu có điều kiện thì mổ lợn, mổ bò, còn không thì chỉ cần một con gà, chén rượu, chiếc nỏ cùng bó tên là đủ. Dưới gốc dây leo đã xù xì theo thời gian, chủ lễ trong bộ trang phục thổ cẩm dân tộc Gia Rai nghiêm trang đọc lời thề khấn mời và cảm tạ thần rừng, thần núi, thần nước về chứng giám năm qua cho làng mưa thuận gió hoa, cây cối tốt tươi, dân làng bình yên no đủ. Sau lễ, người dân đồng loạt tỏa vào rừng, thu hoạch các lâm sản phụ dưới tán rừng như măng, mật ong, cây dược liệu và cùng nhau chia ăn lễ vật như nhận được sự chúc phúc của thần rừng. 3. Đường trong tranh. Nếu chỉ nhìn qua các bức hình, các bạn sẽ không tin đây là thật, vì trông nó quá đẹp như từ trong tranh. Con đường nhỏ được tráng nhựa sạch sẽ, cùng hai hàng thông hơn 100 tuổi trồng thẳng tắp dọc đường đi. Khi mặt trời vừa lên cũng là thời điểm chụp hình đẹp nhất. Những tia nắng đầu tiên xẹt qua từng nhánh cây, những chiếc bóng đổ dài trên con đường và nhịp sống cũng bắt đầu nhộn nhịp hơn hẳn. Con đường tuy chỉ dài gần cây số, cách ngàn cánh đồng chè xanh bất tận, nhưng mỗi ngày lại có rất nhiều du khách, các cặp tình nhân tìm đến chụp ảnh, ghi dấu thanh xuân. Thời gian tốt nhất để đến thăm con đường thông 100 tuổi là vào tháng 10, 11, khi những rừng hoa dã quỳ nở rộ, người dân thu hoạch cà phê và đồi chè xanh mướt mát bạt ngàn, tạo nên cảnh đẹp hệt trong tranh vẽ. Hai, biển hồ. Giữa đại ngàn Tây Nguyên có một hồ nước ngọt tự nhiên huyền bí, được ví là đôi mắt Pleiku. Hồ có tên thật được đặt bởi người Gia Rai là Tơ Nưng, còn người Kinh thì thường gọi nó là biển hồ. Đây là một miệng núi lửa khổng lồ nằm phía bắc thành phố Pleiku, quanh năm ấm áp nước và xanh ngắt một màu, như một chiếc gương trên cao nguyên lộng gió, nhưng cũng được bao bọc bởi nhiều bí ẩn, khiến nơi đây trở nên huyền ảo. Đã có rất nhiều nhà nghiên cứu tìm đến biển hồ. Các tảng trầm tích cũng được phát hiện. Người ta tìm thấy có nhiều dấu chân người tiền sử để lại. Không chỉ vậy, theo những người sống ở gần đó, dưới lòng biển hồ có rất nhiều loài thủy quái khổng lồ, có con nặng gần 20 kg. Thậm chí, người ta còn trục vớt được xác máy bay mà không biết nó đã xuất hiện ở đó từ khi nào. Dù còn nhiều bí ẩn khó lý giải, nhưng biển hồ vẫn gắn liền với cuộc sống của người dân, là tài nguyên mạch nước dồi dào, mang ý nghĩa chiến lược trong quá trình phát triển của thành phố Pleiku. 1. Chư Đan Gia. Không chỉ biển hồ mà trên khắp vùng đất Gia Lai vẫn còn có hơn 30 miệng núi lửa đã tắt từ lâu. Qua thời gian, nhiều ngọn núi lửa đã trở thành những điểm thu hút khách du lịch đến tham quan. Nổi bật trong số đó là ngọn Chư Đan Gia với độ cao khoảng 900 m. Trước đây, Chư Đan Gia là ngọn núi phun trào dữ dội và có lịch sử tồn tại lâu đời nhất tại Gia Lai. Trải qua hàng triệu năm, lớp dung nham dày dặn ngày nào của Chư Đan Gia đã biến nơi đây thành một vùng đất đỏ ba giang vô cùng phì nhiêu. Người dân địa phương nơi đây đã tận dụng mảnh đất trù phú này để trồng nhiều loại cây lương thực, hoa màu. Ngoài sự hùng vĩ vốn có, núi lửa Chư Đan Gia còn được điểm tô thêm màu sắc rực rỡ của những bông hoa. Tất cả tạo nên một bức tranh đỉnh núi tuyệt đẹp. Thậm chí, nó còn được bình chọn là một trong những ngọn núi lửa đẹp nhất thế giới. Bạn nghĩ sao về Gia Lai?
chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Đừng quên đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều thông tin thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!